đã khiến tinh thần của thầy trò huấn luyện viên Phùng Thanh Chương của câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh rất phấn khích, qua đó giúp họ thêm vững tin ở cuộc đua sắp tới. Sau chiến thắng trước Thanh Hóa, huấn luyện viên Phùng Thanh Chương của Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ: 4 trận liên tiếp chưa biết thắng, trong đó có 3 trận thua khiến tinh thần của chúng tôi xuống rất thấp. Thậm chí, trước trận đấu với Thanh Hóa, chúng tôi cũng chỉ dám đặt mục tiêu sẽ có điểm, chứ không nghĩ đến việc thắng. Vậy nhưng các cầu thủ của chúng tôi đã làm được. Thật sự đây là một trận thắng đầy may mắn. Trận đấu vừa qua, tôi có cảm giác tinh thần của các cầu thủ Thanh Hóa cũng không tốt lắm. Nếu không có lẽ chúng tôi sẽ chẳng dễ dàng thắng cách biệt như vậy. Trận thắng Thanh Hóa đã cắt đứt chuỗi trận bất bại của chiến hạm đỏ. Qua đó tiếp thêm sức mạnh tinh thần lớn cho câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh ở các trận sắp tới. Nói thế vì sau 17 vòng thì Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có liền 2 trận đấu trên sân khách gặp Sông Lam Nghệ An và Hà Tĩnh. Đây là đối thủ cạnh tranh trực tiếp với Thành phố Hồ Chí Minh ở cuộc đua trụ hạng. Nhà cầm quân Hậu Phùng đã chia sẻ, 2 trận sân khách sắp tới sẽ rất khó khăn với Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là cuộc so kè trên sân Vinh của Sông Lam Nghệ An, vì đội bóng này đang nằm ở vị trí áp chót trên bảng tổng sắp. Vì thế, mục tiêu của chúng tôi là cố gắng giành được kết quả tốt nhất ở 2 trận đấu này. Nếu giành được 4 điểm sau 2 trận thì quá tốt, nhưng thực tế chẳng dễ. Sau 2 trận đấu này, chúng tôi sẽ tiếp tục gặp Công an Hà Nội, Hoàng Anh Gia Lai, Bình Dương, những đối thủ rất là khó chịu. Tuy vậy thì huấn luyện viên Phùng Anh Chương cũng cho biết trận thắng Thanh Hóa đã giúp tinh thần của các cầu thủ của chúng tôi rất hứng khởi để bước vào các trận đấu mang tính quyết liệt trong tháng 5 tới. Tuy nhiên thì sự hưng phấn chỉ để giúp các cầu thủ Hồ Chí Minh thêm tự tin, chứ chẳng thể giúp chúng tôi có thêm chiến thắng nếu không cố gắng. Do đó thì câu lạc bộ Hồ Chí Minh phải nỗ lực tối đa ở những trận đấu tới để nuôi hy vọng cho mình. Hiện câu lạc bộ Hồ Chí Minh đang xếp thứ 9 trên bảng tổng sắp với 22 điểm, và đây đã là vị trí an toàn